hiểu để yêu thương. Và đó, đối với anh Hai, nó nên là một cái navigator cho tất cả những người làm marketing, và nó nên là cái điểm bắt đầu cho tất cả một cái marketing job. Muốn thật sự để cultivate những cái sự thấu hiểu đó, mình cứ nói là mình không đủ thời gian, mình nói rằng mình không đủ nguồn lực, ngụy biện. Mình muốn thành công thôi, mình muốn thành công ngắn hạn. Chào mừng bạn đến với mùa đầu tiên của Young Marketer Podcast Back to Fundamental, với những câu chuyện làm nghề thực từ những marketer trẻ đi kèm những bài học đắt giá. Đây là một sáng kiến đến từ Young Marketer, một hành trình ươm mầm những lãnh đạo marketing tương lai, hiểu nghề, tử tế và dám có trách nhiệm. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Young Marketer Podcast mùa đầu tiên. Hôm nay chúng ta lại có thêm một tập đặc biệt nữa với một khách mời rất đặc biệt, đó là anh Hùng Võ. Rất là khó để mà mời được anh Hùng Võ tới đây ngày hôm nay trong Young Marketer Podcast này. Nên là tập hôm nay cũng là một tập đặc biệt, tại vì Linh sẽ cố gắng để mà khai thác nó ở dưới góc độ personal nhất. Nên là tụi Linh sẽ khai thác rất nhiều những cái câu chuyện thật về insight, về campaign, và sẽ coi đây là một buổi trò chuyện với cả một người thầy, một người anh rất là thân thuộc với cả tụi Linh. Và Linh xin phép được là sử dụng cái cách gọi bình thường như là cách anh Hùng Võ và Linh nói chuyện nhau hàng ngày để cho cuộc nói chuyện thể tự nhiên nhất. Hello anh Hai. Chào em trai. Xin chào mọi người. Ok, vậy thì trước khi mà để bắt đầu thì xin phép được đọc một xíu về journey của anh Hùng. Là một tên tuổi nổi bật trong ngành marketing tại Việt Nam trong 10 năm vừa qua, được vinh danh là người Việt duy nhất và là một trong 50 CMO có sức ảnh hưởng lớn nhất tại châu Á năm 2021 theo Campaign Asia. Anh Hùng Võ được biết đến với nhiều vai trò như là CMO của BTS giai đoạn 2016-2021, người sáng lập và tổng giám đốc điều hành Dentsu Redder, agency sáng tạo lớn nhất tại Việt Nam, là agency đứng sau những platform truyền thông nổi tiếng như Đi Để Trở Về, Proudly Made in Việt Nam, Chuyện Cũ Bỏ Qua, Đi Về Nhà. Anh cũng là người sáng lập nhiều platform giáo dục như Young Marketers, thành viên sáng lập Young Advisory Board Đại học Fulbright Việt Nam, nằm trong hội đồng thành viên sáng lập của Embassy Education và Future Impact Academy. Thì rất là vui có anh Hai trong buổi trò chuyện ngày hôm nay. Thì trong tất cả những buổi trước đây về Young Marketer thì những lớp trò thì của Young Marketer thì đã nói chuyện về marketing, đã định nghĩa, có những cái định nghĩa rất riêng về câu chuyện marketing và nói về insight ở những góc độ khác nhau, ở cả agency side và client side. Thì hôm nay thực ra là em muốn khai thác thêm về chủ đề insight đó ở một góc độ là một người đã từng tạo ra rất nhiều những cái insight platform. Mình sẽ nói góc độ vì sao chúng ta lại cần tạo nên cái insight platform như vậy, và vì sao một cái insight nó có cái sức chạm ở trong nhiều năm. Thì mình sẽ khai thác sâu hơn về cái đó. Thực ra trước khi bắt đầu thì chắc là để cho Hùng chia sẻ một ít cái cách mà Hùng tiếp cận buổi nói chuyện ngày hôm nay. Thật ra là Hùng là người rất là ngần ngại chia sẻ gì về marketing, bởi vì thật ra trong quá trình mà làm nghề mình đi từ những cái biết rồi không biết, rồi biết rồi không biết á, thì thật sự là trong càng đi tiếp với cái con đường marketing này thì Hùng càng lại cảm nhận rằng cái sự hiểu biết của mình với cái nghề này nó chỉ vừa đủ cho những cái trải nghiệm của mình vào một cái giai đoạn cụ thể nào đấy. Nó chưa phải là một cái thứ mà Hùng thật sự tin rằng phải đúc kết được để chia sẻ cho mọi người. Nhưng mà hôm nay thì đến đây á, thì có hai lý do thôi. Một á, là có trách nhiệm với một cái nền tảng, một cái sáng kiến, một cái hành trình mà Hùng có rất nhiều tình cảm, đó là Young Marketers. Và podcast mùa đầu tiên này là một cái sáng kiến mà Hùng tin rằng và Hùng hy vọng rằng sẽ đem được rất là nhiều cái giá trị cho những người mà yêu marketing, những người thích công việc brand building. Và lý do đầu tiên là muốn chúng trở thành một phần của thứ có ý nghĩa như thế này. Cái thứ hai nữa là Hùng cũng xem đây là cái buổi nói chuyện mà mang một cách rất là cá nhân, nói chuyện với một đứa em trai, một cái người mà giữa hai anh em này có rất là nhiều tư cách với nhau, và một người cộng sự trong công việc, là một người thầy, đồng thời là một người anh. Thì Hùng nghĩ là cũng không dễ gì có cái dịp mà để có thể chia sẻ nhiều thứ như vậy. Thì Hùng chọn ngày hôm nay đến đây thì sẽ chia sẻ một cái cách là nói những điều mà mình chưa từng nói, những điều mình thật sự nghĩ, và chẳng có đúng và sai.
mình đã trải qua rất nhiều những cái project, rất nhiều campaign khác nhau, rất nhiều category khác nhau trong nhiều năm. Vậy thì cái gì là cái thứ kim chỉ nam mà không thay đổi với anh ha trong tất cả những campaign đó? Cái gì không thay đổi thì anh hay nghĩ là thật ra trong quá trình làm nghề mình phải ngẫm lại, mình phải nghiệm lại mới thấy. Nhưng mà anh hay nghĩ là anh hay một người rất là may mắn khi thật sự là rất là biết ơn khi làm marketing. Bởi vì cảm giác cái hành trình làm nghề nó cũng giống như hành trình học làm người vậy đó. Mình học hiểu đâu là sự thật cuộc sống, học hiểu được cái cách thế giới vận hành, học hiểu được cái cách, những cái giá trị đúng sai ở những cái góc nhìn khác nhau. Rồi mình học được hiểu tâm lý của đám đông, mình học hiểu được cái cảm giác của chính mình. Mình nhìn thấy cả những cái khoảng tối của bản thân. Những lúc mình ganh tị, những lúc mình đau khổ, những lúc mình không hạnh phúc, những lúc mình khao khát những cái sự công nhận, và đến khi mình có nó được nó, mình thấy nó không có ý nghĩa. Theo từng cái chặng của thời gian á, thì hay nhận ra là cái thứ mà giữ hai lại ở marketing á, đó là một cái sứ mệnh của cái nghề này, đặc biệt trong quan điểm của anh, là đi tìm hiểu ra sự thật, đi tìm ra thật sự cái nỗi đau, cái sự lo lắng, cái sự sợ hãi, cái cảm giác sợ mất mát của người tiêu dùng, của đám đông, nó ảnh hưởng như thế nào cuộc sống của họ, và tìm ra một cái điểm kết nối thật sự mình phải làm được cái gì mà giúp cho họ vượt qua những chuyện đó một cách bền vững, một cách dài hạn, chứ không phải tạo ra một cái illusion nữa, tạo ra một cái điểm neo. Nhưng cái điểm neo đó nó chỉ giúp cho họ vượt qua đoạn thời gian thôi. Anh hay học được cái chuyện đó là làm marketing phải có thấu cảm, phải có tình yêu thương. Ngày xưa cách đây khoảng 5-6 năm làm nghề thì với một người hùng võ thì anh hay cứ nghĩ rằng một người mà làm marketing giỏi là một người có tầm nhìn rất xa. Đúng, một người làm marketing lúc nào mình cũng phải, tại vì công việc marketing là gì? Là tạo ra thị trường mà, đúng không? Marketing là tạo ra thị trường cho một cái thương hiệu, phát triển cái thị trường đó và mang cái sự hiểu, cái sự thay đổi thị trường đó để trả lại cái hành trình thương hiệu. Thì nếu cái thương hiệu đó nếu không muốn mãi là người đi sâu cái thị trường, mãi là người lạc hậu và lúc nào cũng cố gắng chạy theo á, thì một cái người brand builder giỏi á, người ta phải nhìn thấy những cái quy luật cơ bản, những cái quy luật thay đổi, và nhìn thấy được những cái cột mốc tiếp theo trong cái cuộc sống, trong cái dòng chảy của người tiêu dùng, để từ đó mà mình gọi là đón đầu. Thì đúng, một cái tầm nhìn, một cái big vision á, một cái far vision á, rất là quan trọng. Anh thấy vẫn thấy nó đúng, cái chuyện cần có một cái tầm nhìn. Nhưng mà từ cái ngày anh hay hiểu được á, cái tầm nhìn nó không đủ. Chỉ khi nào mà có một cái trái tim đủ rộng mở, mình thật sự muốn hiểu người tiêu dùng á, vì tốt cho họ, mình thật sự muốn hiểu tiêu dùng, mình muốn thật sự làm điều đó có ý nghĩa cho họ, thì lúc đó mình mới bắt đầu có sự kết nối với họ, bắt đầu thành làm một cái thứ gì đấy nó gần với nhu cầu của họ hơn. Thì cái điều tiếp theo anh hay học được đó là gì? Cái điều mà anh hay nghĩ là không phải không đổi, mà cái điều mà anh hay học được trong cái hành trình đó là thật sự yêu thương. Nên anh hay là người trong rất là nhiều năm làm nghề, thật ra anh hay rất là khó khăn trong chuyện bắt đầu là một thương hiệu nào đó, bởi vì hay nhận ra nó là cả một cái cam kết. Mình thật sự có quan tâm đến nhóm người này không? Mình thật sự có hứng thú với ngành hàng này không? Mình thật sự có muốn tìm hiểu những cái gì đó chưa được gợi mở của cái thế giới đó không? Nếu anh hay không cảm nhận được rõ ràng là anh hay thật sự muốn điều đó, hay sẽ không làm. Bởi vì hay biết khi bắt đầu điều đó, nó cần chừng ấy cam kết, như bắt đầu một mối quan hệ vậy đó. Nếu chỉ bắt đầu là bỏ dễ, nhưng mà nếu mà mình nghĩ cái chuyện là tôi muốn bắt đầu một quan hệ trọn đời á, thì cách mình nhìn nó khác, cách mình nghĩ nó khác.
cách mình lựa chọn nó khác, cách mình kiên nhẫn của nó khác. Thì đó là cái ai học được. Anh hay nghĩ là trong đến chừng ấy năm làm nghề thì cái hay học được là thứ nhất đó, marketing là dựa trên sự thật. Thứ hai là mình làm marketing nó phải vượt qua khỏi cái commercial success, cái thành công mặt thương mại. Dĩ nhiên chẳng có gì sai, thậm chí nó sẽ rất là rewarding, rất là tưởng thưởng nếu mà cái việc mình làm nó đem lại cái sự lớn mạnh của một cái business, sự lớn mạnh của một thương hiệu. Nhưng cái sự lớn mạnh ấy nó chỉ có ý nghĩa và nó chỉ có bền vững khi nó thật sự đến từ cái việc nó giải quyết một thứ gì đó thật sự của người tiêu dùng, người ta thật sự cần giải quyết nó. Cái thứ ba nữa là học được cái chuyện là thấu cảm, học thật sự là quan tâm đến một cái nhóm người nào đó, quan đến một cái thứ gì đó, nhìn tới nhìn lui, học cách kết nối với họ. Và cái niềm vui bây giờ đi làm đối với anh hai á là tạo ra những cái thương hiệu, tạo ra những cái chiến dịch, hay sâu xa hơn là làm sao để phát triển một thế hệ những người làm nghề á mà thật sự đang tạo những sự thay đổi tích cực cho một cộng đồng, cho một xã hội. Đó là chắc có lẽ đó là lý do mà vẫn còn làm nghề đến bây giờ. Em có thể một vài ý check out ra được á. Tại vì em nghĩ những cái point of view rất là mới. Thường các bạn đi làm sẽ bị gọi là cuốn theo dòng chảy khá nhiều và sẽ mất rất nhiều năm để nhận ra việc đấy là một câu chuyện. Khi mà tìm insight, khi mà mình muốn thực sự tạo ra những cái great work, tạo ra những cái work nó thực sự impact thì mình phải có sự thấu cảm với cả người tiêu dùng. Và cái thứ hai là cái sự thấu cảm đấy nó cũng phải dựa trên cái sự hiểu rất là rõ ràng về người tiêu dùng cũng như là những thứ họ sẽ face ở trong những cái giai đoạn phía sau, một cái sự nhìn xa hơn một chút xíu. Và cái thứ ba là thực sự yêu thương cái ngành mình đang làm, những cái giá trị mà mình tạo ra được. Thì đấy sẽ là ba cái thứ mà em nghĩ sẽ một góc nhìn rất mới dành cho các bạn. Thật ra nếu mà anh hay muốn mượn một cái cụm từ của thầy Thích Nhất Hạnh mà anh hay rất là tâm đắc. Nó thật ra nó dùng cho cả cuộc sống, nhưng thật ra nó rất là đúng trong marketing. Đó là hiểu để yêu thương. Vì mình không hiểu thì mình không yêu thương được. Mình không hiểu thì mình sẽ không yêu thương đúng cách được. Mình không hiểu thì mình sẽ không, có thể mình đang làm những điều mình nghĩ là tốt, nhưng thật sự nó không có relevant. Nó không có phù hợp với thứ người ta cần. Nhưng mà định nghĩa về câu chuyện hiểu và yêu thương á, em muốn tách ra cảm giác nó đang là hai cái level khác nhau. Ví dụ một người marketer hiểu consumer thì khác một người marketer yêu thương consumer như là sao? Nó giống như câu chuyện là mục đích của mình là cái gì á? Bạn hiểu người tiêu dùng để làm gì? Mục đích của chuyện hiểu đó. Giống như mình trong mối quan hệ nam nữ đi, có phải là khi mình thật sự mình yêu một ai đó, cái cách mình dành thời gian tìm hiểu á, nó rất khác cái chuyện là mình muốn cua một chiếc chân thật, là chỉ muốn cua là ok, tôi muốn chinh phục, tôi muốn chiến thắng trong một cái mating game đó. Thì tôi sẽ đi tìm những cái shortcut, những con đường ngắn nhất để đến được cái trái tim của người ta, đúng không? Tôi muốn 2 tuần tôi phải cua được, tôi muốn 4 tuần tôi phải cua được. Nó rất khác với cái chuyện là tôi rất yêu một người, tôi muốn dành trọn cuộc đời này của mình, hoặc là trong một giai đoạn nào đấy để người ta thật sự hạnh phúc. Thì cái cách mình hiểu nó khác lắm, cách mình tìm hiểu nó khác lắm. Thì anh hay nghĩ là những điều mà người thấy marketing là tạo nghiệp, hay marketing là thứ gì đó nó được exaggerate, nó được dramatize. Bởi vì sao? Bởi mọi người có thể hầu hết mọi người đã sai từ cái động cơ rồi. Mọi người đi tìm hiểu người tiêu dùng để phục vụ những cái mục tiêu mà những cái động cơ rất là cụ thể của mọi người là kinh doanh. Thật ra chẳng có mấy người thật sự đi tìm hiểu một cái nhóm người tiêu dùng để thật sự hiểu pain point của họ là gì. Cái gì khiến họ struggle, khiến họ căng thẳng, cái gì mà họ phải fighting, phải chiến đấu mỗi ngày, cái thứ gì mà khiến cho họ cảm giác lo lắng. Làm sao để thật sự giúp đỡ họ. Thì hay tin rằng á, cái đích của một marketer phải hướng tới á là yêu thương cái người dùng của mình, yêu thương cái thương hiệu của mình,
và hãy dùng nó là một cái kim chỉ nam, một cái navigation á, thì bắt đầu cái sự tìm hiểu đó. Mình có thể translate một cái ví dụ không? Là một cái ví dụ nào mà rất là yêu thương consumer đó và làm nhiều thứ để hiểu họ và đưa cho họ một cái value rất tốt trong cuộc sống. Giống như anh hai sẽ quay lại một cái platform mà thật ra là nó là một platform rất là có ý nghĩa với anh hai. Nó rất là mang tính cá nhân, và có lẽ nhiều người nghe cái podcast này sẽ biết về nó là đi trở về. Anh hai bắt đầu đi trở về á, nó không sâu đến vậy, đã 6 năm trôi qua rồi. Thì cái bắt đầu đi trở về của anh hai nó rất là đơn giản. Anh hai phải bước một cái brand, một cái ngân sách rất nhỏ bé cho những thương hiệu lớn trong Tết. Một cái brand mà đã quá lâu rồi không có kết nối với người tiêu dùng, đừng nói là bước vào cái battle của Tết. Trong khi những cái bạn thương hiệu mà top of mind á, dẫn đầu trong Tết là những bạn có rất nhiều ngân sách, là những thương hiệu lớn và đã rất là kiên trì hiện diện rất là nhiều năm. Thì lúc đó hai đã làm được cái đi trở về, thì chỉ một cách suy nghĩ nó rất là lật ngược vấn đề thôi. Mọi người mình phải bước vào những cái platform lớn, thì chắc chắn là trong những cái platform đang tồn tại thời điểm đó, nó là new beginning, nó là appreciation, nó là celebration, doing good deed. Thì hay là homing, thì homing là phù hợp nhất. Một cái thương hiệu về giày dép, đồng thời nó một cái thương hiệu mà cái platform đó cũng là một cái nơi á mà nó có câu chuyện rất là phù hợp với BTS vào thời điểm đó, một sự quay trở lại của BTS mà thôi chừng ấy năm. Thì chẳng qua là một người là thinker thì suy nghĩ là tất cả mọi người nói hãy về đi, mình nói đi đi, mình có đi để trở về. Nhưng mà phải nói rằng á, cái đi trở về á, có thể mọi người hay ở trong nghề hay ngoài nghề, khi họ nhìn thấy đi trở về thì họ đều nghĩ là đi trở về đã chưa bao giờ đạt được, những mùa sau chưa bao giờ đạt được thành công của cái mùa 1. Nhưng mà anh hai là người trong cuộc hay nghĩ khác. Anh hai cứ mỗi năm làm đi trở về, hai đều càng yêu cái platform đó hơn, càng cảm thấy yêu cái việc mình đang làm hơn, và cảm thấy cái nghề mình đang làm có ý nghĩa như thế nào. Bởi vì mỗi năm hai học, nhìn thấy cái nhân sinh của mỗi năm đó và đã xây dựng. Giống như mùa 5 đi, anh hai đã nhận ra là không ngờ cái chuyện trở về nó đã không còn phải là sự lựa chọn của một nhóm người. Ở cái Tết năm 2021 đó, khi tất cả các sân bay đóng cửa, thì những người họ muốn những người du học sinh, những người lao động xa xứ, họ muốn trở về họ cũng không trở về được. Và năm đó hay nhận ra được trở về là đã được có Tết. Hay cả cái mùa rồi khi đi về 6, khi mà anh hai cùng với team của mình hướng về miền Trung á, mới nhận ra là người miền Trung rất là hiếu thảo và họ rất là yêu mảnh đất đó. Nếu họ không yêu mảnh đất đó thì họ đã rời khỏi mảnh đất cằn cỗi, khắc nghiệt, có nhiều thiên tai. Những cái thứ gì khiến họ ra đi? Vì họ mong muốn á, có thể cải thiện cuộc sống gia đình, có thể cho bố mẹ một cái Tết tốt hơn, có thể xây cho bố mẹ một cái ngôi nhà. Thì em ra cứ tưởng tượng đi, hay đã nhận ra rằng nguyên một cái năm 2021 và đến cái Tết 2022 á, người ta xa nhà, người ta sống trong lo âu, sống trong sợ hãi, trong sự bất ổn định, và ta chẳng mang gì được trở về nhà hết. Người ta sẽ dễ dàng cảm thấy là cả một cái năm này không có ý nghĩa. Mà hãy nhận ra mình phải làm cái thứ gì đó cho họ. Nói rằng chỉ cần bạn được trở về thôi là bạn vẫn sẽ còn có Tết. Chỉ còn cần có gia đình ở sau lưng bạn thôi thì bạn vẫn còn cơ hội để cố gắng, bạn vẫn còn cơ hội. Và thay vì tất cả những cái quảng cáo thông thường là số cố gắng làm màu tô hồng cái bức tranh của năm 2021, thì anh hai và đội ngũ của mình đã chọn một cách rất khác. Nói sự thật. Một cái năm rất khó khăn. Hay nhớ là có bàn với bạn đạo diễn Trần Thanh Huy thời điểm đó là như đấy, anh ơi, trong phim có tin nhắn là
phải hủy việc. Xong rồi bây giờ bạn ơi, có job mới thì qua Tết làm nhé. Nó nói bỏ chi tiết đó đi. Mình đừng có tạo ra những cái sự kỳ vọng ảo tưởng đó. Mình cứ thật đó. Nó khó khăn như vậy mà. Thì cái authenticity đó nó mới chạm đến người tiêu dùng, mới đúng cái bức tranh đang cuộc sống thật sự diễn ra với họ. 3 người trong câu chuyện đó là tượng trưng cho 3 cái hoàn cảnh thuộc đám đông đó. Họ có quyền hy vọng mà nhìn đi. Khi về nhà họ thấy ký ức tràn về, còn gia đình là còn cố gắng. Họ chỉ cần về thôi. Nên năm đó đi trở về nó chỉ gói gọn trong một chữ về. Anh hai đã bắt đầu suy nghĩ đó không phải là làm sao để bán được giày không. Anh hai đã bắt đầu suy nghĩ là làm sao một cái đi trở về nó vượt qua khỏi một cái commercial advertising platform, thật sự trở thành một cái gì đó có thật sự có ý nghĩa và xứng đáng với tồn tại trong đời sống người tiêu dùng. Và việc của anh hai á, học đi về mỗi năm á, học để hiểu cái chữ về có ý nghĩa như thế nào với consumer của mình. Thậm chí ở mùa 4 giúp cho người trẻ nhận ra là gì? Tết của bố mẹ chỉ bắt đầu khi họ trở về thôi. Họ bước tới thềm nhà thì Tết của bố mẹ của họ mới thật sự bắt đầu. Có thể là 29 Tết, có thể là mọi thứ đã chuẩn bị đầy đủ, hoa đầy sân rồi đồ ăn đầy đủ, nhưng mà chưa có con về là chưa có Tết. Những cái suy nghĩ đó không có đến từ cái chuyện là làm sao bán được giày. Bán được giày là cái sau cùng. Nhưng mà cho anh nghĩ đi, cái sự tưởng thưởng một thương hiệu như thế rất là xứng đáng. Nếu mình thật sự nói được tiếng lòng của người tiêu dùng á, mình thật sự khiến họ cho họ cảm thấy nhẹ nhõm hơn á, ý nghĩa hơn và hạnh phúc hơn á, thì họ có yêu mình không? Vì họ đã yêu mình rồi á, thì họ không cần rationalize nữa. Branding là một cái, đối với anh hai là một cái trọng tâm của marketing. Và branding là cái thứ mà khiến anh hay cảm thấy đó là một cái thế giới mà không ngừng anh hay phải khám phá. Vì nó quá hay luôn, và nó quá sâu luôn. Đó là cái nơi mà nhắc nhở anh hai là marketing á, nó là một cái cuộc chiến moving người ta from mind to heart, từ cái đầu qua trái tim. Quá dễ dàng để lý trí hóa cái sự lựa chọn của mình, nhưng làm sao để ta yêu mình. Nhưng mà trong tình yêu đi, trong tình yêu giữa năm nữa đi, nếu mà mình không có ưng á thì cái thói có thể chưa tới. Nhưng mà người thân khác, gia đình khác, khi mà mình á không hài lòng thì mình không có đuông tới, mình sẽ quay lại, mình feedback, đúng không? Mình nỗ lực, đúng không? Mình chờ đợi người ta thay đổi tốt hơn. Thì đó là đỉnh cao nhất của brand building. Tạo được cái brand love, khiến cho cái thương hiệu được người tiêu dùng mở cửa, chấp nhận cái thương hiệu đó thành một phần cuộc sống của họ. Giống như mở một gia đình ra, và đây là một phần trong gia đình của tôi vậy đó. Thì cái đó nó cũng không phải đến được cái chuyện là người tiêu dùng thì đủ thông minh mà. Giống như mình lớn mình đủ thông minh mà. Cái chuyện mà try to be cool, try to be gọi là smart, outsmart, thông minh hơn á, đó chỉ là những trò mà anh hay gọi là trẻ trâu thôi. Cool gái lúc những mấy bé tin 17, 18 thôi. Tại sao nó không có work với những người mà trên 25, 26 tuổi, những người phụ nữ thông minh, họ đủ thông minh. Họ biết là ai đến với mình á, nghiêm túc hay không nghiêm túc. Họ biết là do cái cách mình tìm hiểu họ thôi, cách mình lắng nghe họ thôi, cách mình nói với họ thôi, và cách mình làm cho họ thôi. Thì rõ ràng nó đến được cái chuyện là mình thật sự yêu thương họ. Chính vì yêu thương họ nên mình học để hiểu họ. Nên hiểu để yêu thương là nghĩa đó. Và hãy tin rằng cái câu đó nó là cái câu mà gói trọn cái thứ rất quan trọng trong marketing job là insight. Và nó nên là một cái navigator cho những người làm marketing và làm brand building. Khi bạn thật sự muốn xây dựng cái thương hiệu trở thành một cái thứ gì đó quan trọng trong đời sống người tiêu dùng á, việc đầu tiên bạn cần học á, học yêu người tiêu dùng của bạn đi. Nếu bạn mà không yêu được á, bạn không làm được đâu. Bởi vì để yêu thương được á thì mới có thấu hiểu. Bởi vì muốn hiểu một người đâu có dễ. Phải là kiên nhẫn năm này qua năm nọ tìm hiểu.
trong cuộc sống người ta, bên cạnh cuộc sống của người ta, nhìn thấy những cái khoảnh khắc mà người khác không thấy. Xong marketing bây giờ nó có là immersion là vậy đó. Phải có những cái digital study learning về cả những cái trạng thái khám phá thế giới của người tiêu dùng ở những dạng là trạng thái ẩn danh đi. Họ có thể bước một cái Internet Explorer hay một cái Google Chrome, họ vô incognito ẩn danh, những thứ, những góc khuất không thấy. Nhưng mà mình phải chạm cái sự thấu hiểu đó một cách trong sáng. Tại vì nếu mình không cho người ta cảm giác an toàn, người ta chẳng bao giờ nói mình đâu. Tại sao xây dựng thương hiệu nó không thể xây dựng qua một đêm là được. Nhưng mà quan hệ, tôi có thể bạn rất sexy, bạn rất xinh đẹp, bạn rất quyến rũ, tôi có thể rất là crazy với bạn, nhưng đó chỉ là giai đoạn cảm nắng thôi. Nhưng tôi dám mở lòng bạn những khoảng tối nhất thôi. Tôi dám có kể với bạn những điều mà tôi chưa từng kể với ai không? Tôi có dám nói với bạn như thế không? Thì tôi sợ bị đánh giá, tôi sợ bị coi thường, tôi sợ một ngày đó những cái thứ tôi share với bạn á, tôi chia sẻ với bạn á, bị bạn lợi dụng. Thì nếu mà không có bắt đầu với một cái tâm sáng á, để tạo cái năng lượng kết nối á, người tiêu dùng á, để thực sự hiểu họ, quan tâm họ và kiên nhẫn với họ. Phải 5 ngày 1 tháng thôi. Tại sao consistency trong brand building nó quan trọng? Bạn phải nhất quán nha. Bạn phải luôn kiên định sự lựa chọn của bạn nha. Thì cái cách bạn quan tâm tôi á, nó không phải là 3 tháng đầu khác, 3 tháng sau khác được. Thì đó, tất cả những thứ nó xây ra cái gọi là sự thấu hiểu. Hiểu để yêu thương. Và đó, đối với anh Hai, nó nên là một cái navigator cho tất cả những người làm marketing. Và nó nên là cái điểm bắt đầu cho tất cả một cái marketing job. Nghĩ là đa số những cái người marketer, nhất là em nghĩ là trên lý thuyết đó là một cái thinking mà rất là provocative, tại vì nó nói về câu chuyện yêu thương consumer, rất ít người nói về chuyện đó. Nhưng mà cái thứ mà em luôn question trong đầu á là how mình cultivate cái chuyện đấy ta, tại vì rõ ràng là khi mà mới đi làm như tụi em này thì khi mà làm thì sẽ luôn luôn phải chịu những cái áp lực kiểu là doanh số có về không, tại sao mày lại take time như vậy để mà hiểu được consumer, đâu là những cái research mà mình sẽ normally là mình sẽ phải tìm đến những cái research agency để mà đưa lại cho mình những cái understanding đó. Vậy thì làm sao để những young marketer trẻ cultivate được chuyện đấy ta? Đầu tiên là phải dũng cảm. Nó đơn giản thôi. Những cái nỗi sợ đó nó là những nỗi sợ được đám đông mà 10 trên 10 người đều có nỗi sợ đó. Anh Hai cũng không ngoại lệ. Nhưng mà việc đầu tiên á là phải mình đủ dũng cảm để mình dám chọn con đường khác. Đó là cái thứ nhất. Thứ hai là mình phải học mở lòng. Và mình hiểu là tất cả những thứ mình biết ngày hôm qua nó là quá khứ, nó là lịch sử, nó không còn đúng với ngày hôm nay. Anh Hai nhớ kể một câu chuyện rất là cá nhân đây. Thì Sơn Hai từng có cơ hội dẫn một cái chương trình VOV giao thông 91 MHz, những chương trình quà tặng âm nhạc. Và Hai nhớ thời điểm đó là nó là dẫn trực tiếp. Và khi mình hay nghe những bài hát như là Vợ Người Ta hay là Bà Xã Anh Number One á, là lúc đó Hay đang cầm cái headset, Hay bỏ xuống. Vì đó một cái thằng hùng võ thời điểm đó, cái âm nhạc thật là kỳ lạ. Nó thật sự rất là thị trường. Mở đến một cái key á, anh Hai dẫn một cái chương trình vào những 28, 29 Tết. Lý do được dẫn 28, 29 Tết đó là bởi vì một trong những cái MC hiếm hoi là người Sài Gòn. Các MC khác phải đi về quê rồi, thì mình phải giúp đỡ mọi người, mình phải dẫn 28, 29 Tết. Anh Hai được nói chuyện với những người xa quê mà không về quê Tết. Và Hai nghe những câu chuyện là họ không có dám ra cà phê luôn á, họ không có gì giải trí luôn, họ chỉ có radio thôi đó. Họ cố gắng họ được gọi điện thoại để được lên sóng radio á, bởi vì đó là cái cảm giác họ cảm thấy họ được tồn tại, họ cảm giác họ được coi trọng, họ được gọi cái tên họ ra. Lúc đó Hay dẫn với không dùng từ hùng võ mà dùng là cái nickname Thanh Hùng. Thanh Hùng được nói chuyện với bạn Linh nhá, Thanh Hùng được nói chuyện với bạn Phong nhá, thì họ rất vui. Họ sống khép kín như vậy vì họ phải tiết kiệm tiền. Nhiều khi lương tháng công nhân có 5 triệu 7 triệu à, mà một tháng họ gửi về nhà 4-5 triệu. Rồi Hay nhận ra âm nhạc họ chỉ cần một thứ
cổ vũ động viên, nhắc họ nhớ có vợ họ ở nhà, có ông xã họ ở nhà, cố lên cố lên cố lên. Nó không cần là thứ gì đó cao siêu. Mà ngày hôm đó anh hai tỉnh ngộ, anh hai nhận ra người có vấn đề là anh hai, không phải họ. Anh hai đã hoàn toàn thiếu một sự thấu hiểu họ. Anh hai làm một công việc mà anh hai không hề có một sự yêu thương. Vậy anh hai đang làm quái gì người ta? Một cái thằng có chút xíu giọng, có chút xíu lanh lợi, có thể handle một chương trình phát thanh trực tiếp, chả có ý nghĩa gì hết. Sau cái người dẫn đó nói điện đó là anh hay biết hay bạn nghe bạn đang làm gì, bạn đang nghe bài hát gì vậy, lúc này có khó khăn không, ở rồi miền Tây đang khô hạn có ảnh hưởng gì tới bạn không, rồi miền Trung đang bão lũ thì bạn như thế nào, đình sao. Và hay lờ mờ cảm nhận một cái năng lượng kết nối, mặc dù chỉ qua sóng radio đó. Và hay cảm thấy công việc hay có ý nghĩa. Anh hai không chỉ là phát một bài hát âm nhạc, mà hai đang đem đến một cái sự động viên tinh thần, đến một cái sự kết nối, khiến người ta cảm thấy rằng á, người ta nên cố gắng. Và tối thiểu có người lắng nghe họ, có một ông thanh hùng nào đấy ở trên đài nghe họ bên cạnh cái gia đình của họ, và hai thấy hạnh phúc. Việc thứ hai, mở lòng. Hãy thử sống những cái cuộc sống mình chưa từng sống, và sống những cuộc sống khác nhau. Ngồi ăn khách sạn 5 sao được thì không ngồi ăn lề đường được. Xong rồi hồi xưa anh hai bắt đầu thay đổi, từ cái buổi đó anh hai bắt đầu thay đổi cái cuộc sống của anh hai. Bắt đầu không còn là một hùng võ cao cao tại thượng nữa, không còn là gì một con ngoan trò giỏi nữa. Bắt đầu ngồi xuống nhậu, xong rồi xin lỗi, mặc dù đang phát sóng public, nhưng mà Hùng vẫn không ngần ngại. Hùng nói là hai cũng không ngần ngại nói là nói chuyện với giang hồ nè, rồi những nhà tiến sĩ nè, những nhạc sĩ, nó là rất nhiều thể loại. Và cái bài học ở cái lần dẫn radio đó của anh hai á, nó khiến hai học được cái trân trọng và tìm được cái vẻ đẹp ở mỗi người. Và hai thấy rằng riêng cái sự trân trọng đó, nó cho anh hai một cái sự kiên nhẫn, thật sự lắng nghe họ, quan sát họ, đã khiến cho anh hai có một cái vốn sống, và có một cái vốn, có cái cơ hội được thấy những thứ người khác không nhìn thấy. Và cái thứ ba nữa là mình thành thật bản thân mình đi. Xong cái gì tạo cho mình áp lực, mình muốn thành công, rồi thành công nữa làm gì. Giống như là anh hai nghĩ mình quá may mắn khi mình nhận được những thành công mọi người gọi là thành công á, từ rất sớm. Và anh hai cảm thấy rất vô nghĩa khi hay replicate những cái success đó. Đi chứng minh mình vẫn còn relevant, chắc mệt lắm. Nó không đủ để kéo hai làm ở lại tiếp tục vào cái nghề này. Cái thứ mà khiến hai càng làm nghề, hai càng yêu cái nghề này, yêu một cách kinh khủng khiếp, đó là mỗi ngày mình lại học được hiểu thêm một nhóm người. Làm marketing á, phải hay có hypothesis lắm, hay có nhiều giả định lắm. Có những campaign thành công hay làm mà hai không thấy vui. Ví dụ như đi về nhà đấy, ra hai biết là sẽ thành công, nhưng mà hai không muốn cái cảm giác vậy. Hai muốn là lúc hai đi về năm, hai cực kỳ hồi hộp sẽ nó thành công hay không. Vì hai biết quá rõ Tết không được buồn, Tết không được nói gì tiêu cực, và cả thế giới đang go rap vào năm đó, mà mình vẫn rất trung thành với Bob. Mình bị điên rồi. Có thể nó không thành công giống như là một cách mọi người nghĩ, nhưng vợ anh hai cảm thấy đó là một cái thành tựu với anh hai. Vì hai còn hồi hộp coi rằng mọi người đón nhận nó như thế nào. Nên cái thứ ba hai muốn nói là muốn thật sự để cultivate những cái sự thấu hiểu đó, mình cứ nói là mình không đủ thời gian, mình nói rằng mình không đủ nguồn lực, ngụy biện. Mình muốn thành công thôi, mình muốn thành công ngắn hạn. Giống như mình thật sự không muốn nghiêm túc xây dựng mối quan hệ gì với người ta, mình chỉ muốn cua người ta xong để chứng minh mình giỏi thôi. Thì làm sao mình có được kết quả tốt được. Nên em trai nhìn đi, không hiếm có một cái campaign, những cái chiến dịch xuất sắc, một rất nhiều thương hiệu họ từng có 1-2 lần trong đời có một cái campaign hay, sau đó sao không hay nữa. Tại sao những thương hiệu họ liên tục có campaign hay? Bởi vì cái xuất phát điểm ban đầu của họ đó. Khi mình ăn hên, mình thấy một ok, một ngày đẹp trời, một cái insight rơi xuống đầu mình, giống như anh hai có đi đêm 11 đó, hên rơi xuống đầu cái tự nhiên mình chộp được. Nhưng mà riêng là có một sự đào tạo của cái kỹ thuật nghề,
không phải muốn chọp là chọp, đúng không? Nhưng mà sau đó làm sao để tiếp tục? Nếu anh hai không quá biết ơn gì đi để trở về cho anh hai muốn làm gì đó xứng đáng với cái đi trở về đó, vì hai biết là mình là may mắn được chọn thôi, thì hãy tìm hiểu lại cái cảm giác xa xưa. Anh nói anh đi tìm những tìm hiểu rất căn bản. Anh hay biết về thăm nhà nó khác về nhà. Chỉ cần nói chữ về thăm nhà thôi có nghĩa là người đó đã có gia đình rồi, mang vợ mang con gì thăm nhà, mang chồng về thăm nhà. Khi mà họ chưa gia đình, họ vẫn còn trong cái thanh xuân á, đó là đi về nhà, về lại với bố mẹ, về lại với toàn bộ cái ký ức và những gì họ có ở một thời thơ ấu tốt đẹp. Những người mà không có thời thơ ấu tốt đẹp họ sẽ không muốn về nhà, vì chữ nhà trong con mắt họ khác. Thì hai nghĩ là bởi vì anh thấy biết ơn, không suốt đáng điểm cho hai biết ơn, bởi vì anh hay nghĩ rằng mình phải thật sự rất là nghiêm túc, nhưng nghiêm túc thì mỗi ngày đó. Và đó là lý do là sao đi về đã đi đến được mùa sau. Và anh rất là tự hào, không phải tự hào vì mình giỏi nha, hay tự hào là bởi vì mình đã may mắn được làm một cái platform hiếm hoi, mà một platform quảng cáo mà có fan. Chắc thử lên đọc mấy cái YouTube comment đi về 6 đi về 5 đấy, mình sẽ hiểu là sao thầy vẫn còn làm nghề này. Mình làm cho những người như họ, mình biết những thứ mình đang làm nó thật sự có sức ảnh hưởng đó, chứ không phải là cái commercial success mọi người celebrate. Cái điểm tiếp nữa là mình cần phải không ngừng học á, bởi mình thấy là thật sự để làm được cái nghề nó không có gì dễ luôn. Có nhiều người hỏi hay là có gì tự mãn về cái nghề không? Nó chưa bao giờ luôn thật. Vì mình biết rồi, mình không bao giờ dám có tự mãn luôn á. Mình vẫn thấy là có quá nhiều cái gap trong cái thứ mình thật sự nghĩ, thật sự mình muốn, thật sự mình làm ra được. Như anh hay trao đổi với em trai á, hay cực kỳ ngưỡng mộ những phim quảng cáo của Apple. Không hiểu sao họ làm được cái phim giống vậy, mình mãi vẫn không làm được. Tại sao cái nhân sinh của họ nó giản dị như vậy mà nó lại chạm đến như vậy? Nó hay nhận ra, bởi vì hay cũng vướng mắc về chữ thành công á, hay vẫn vướng mắc làm sao để crafting một thứ giống vậy. Lại phải nhẹ nhõm hơn. Hãy kể mỗi câu chuyện một cách thuần túy nhất, một cách đơn giản nhất và chân thành nhất. Khi mà mình đã có một cái chất liệu như vậy rồi á, thì cái công việc mình trở nên rất là đơn giản. Nó giống như em trai làm nghề cũng nhiều năm cho cũng biết mà. Khi mình có một cái insight nó strong á, thì mình dễ sống lắm. Mình phải dễ dàng translate to một cái campaign big idea, một cái advertising big idea, một cái activation big idea. Mà khi mình không có insight xem, khi mình phải dựa vào, mình nói cái thứ mà ai cũng biết, nó không gì mới, nó chẳng có độ sâu gì cả, thì mình phải phụ thuộc rất nhiều vào creativity. Đó là so desperate. Nên không ngừng học. Nên nói đi sao mà hay cứ hay nói bản thân mình là marketing learner là vậy. Vì mỗi ngày là vẫn còn học marketing, và vẫn còn cảm rất là háo hức được tìm hiểu coi là chuyện gì nó sẽ xảy ra, nó như thế nào. Đó là lý do sao mà em cho thấy là thầy cũng không có đi dạy. Từ khi mình biết, mình chưa biết, mình không dám dạy gì. Mình chỉ dám dạy elite một cái cụm rất nhỏ thôi. Và luôn luôn bắt đầu buổi dạy và nói rằng đây là quan điểm riêng của anh, đây là cái hiểu của anh đến thời điểm hiện tại. Có thể 10 năm sau anh thấy nó rất ngu ngốc, it's the best one can give cái đứa nào. That's it. Nên á, cái việc đầu tiên một marketer mình muốn á, be humble. Và khi bạn khiêm tốn thì bạn mới thật sự muốn học hỏi. Khi bạn nghĩ bạn giỏi rồi, bạn đóng tất cả cánh cửa bạn rồi, còn học gì nữa rồi, tôi giỏi rồi mà. Và cái ý cuối cùng mình hay muốn nói trên cái câu chuyện này á, là mỗi người sẽ có cái cách riêng của mình á. Giống như có 3 con đường, một con đường rất là rõ ràng, con đường hơi rõ ràng hơi mù mờ, con đường rất mù mờ thì anh hai làm giống như thằng điên hay chọn con đường mù mờ. Đó là cách của anh hai. Vì hai muốn sống mỗi ngày là thật sự là một trải nghiệm everyday, giống như adventure đó. Làm sao để biết ngày mai nó xảy ra như thế nào. Anh không gì đi coi bói sai thì mình đang lãng phí thời gian.
Còn đi bói đúng trời chắc chết, mất đi cả niềm vui rồi. Mình chọn con đường của mình đi, mình tin vào mình đi, mình phải cultivate cái hiểu bên trong của mình á. Mình thật sự là ai, mình thật sự muốn gì, cái gì thật sự khiến mình cảm thấy fulfill. Cái fulfill của mỗi người là khác nhau, nó không có cùng một công thức. Một lời khuyên anh hay cho các bạn cái thời trẻ là gì? Ít nhất vẫn hiểu rằng cuộc sống ngày hôm nay khiến mọi thứ có quá nhiều thay đổi, có quá nhiều cơ hội được diễn ra. Người trẻ sợ nhất là mất cơ hội. Nhưng mà khi càng mất cơ hội thì mình càng chạy theo nhịp của cuộc sống, mà mình càng mất nhịp của bản thân. Sau đó mình không có gì cả. Nên nhớ rằng trong 10 người chỉ có một người thành công thôi. Thì khi tất cả mọi người cùng chạy á, thì mình chậm lại. Khi tất cả mọi người đi cố gắng hướng đi với bên ngoài á, thì mình dành đủ thời gian hướng đi với bên trong mình. Mình sẽ nhận ra rất là nhiều điều kỳ diệu. Anh đang nói với cái yếu tố khoa học nha, hôm nay không bàn về yếu tố tâm linh nha. Cái chúng ta thiếu dành thời gian cho chúng ta á, nó thật sự muốn gì. Mà khi bản thân chúng ta dành thời gian chúng ta không đủ thì làm sao chúng ta dành thời gian cho người khác. Nên cái miserable chúng ta nó diễn ra là như vậy. Và tại sao marketing là những nghề stressful nhất? Vì chúng ta luôn luôn thiếu thời gian, và thiếu thời gian cho chính bản thân. Thì một lời khuyên của anh hai là chậm lại, giữ nhịp bản thân lại. Nếu bạn bạn chạy nhanh giống như người khác thì bạn nằm trong 90% người khả năng cao thất bại. At least bạn chậm lại, bạn có cơ hội trong 10% người thành công. Dĩ nhiên có cơ hội thôi, mà ít nhất á, mình dành đủ thời gian bản thân. Thế em muốn clarify hơn cái ý đấy một chút xíu á, tại vì cảm giác là nó không có link nhiều đến marketing á, và ý là chậm lại nghĩa là sao với marketer và ý nghĩa như thế nào? Thực ra mình rất là link, bởi vì sao? Khi mình nói về sự thấu hiểu mà, thấu hiểu phải có đủ thời gian. Nhưng mà anh hay hỏi em trai nè, nếu mình không có sự thấu hiểu bản thân, làm sao mình thấu hiểu người khác? Đúng không? Cái gì nó phải có gốc rễ. Một con người mà họ càng mindful á, họ càng thấu hiểu bản thân thì họ sẽ dễ dàng thấu hiểu người khác tốt hơn. Đó, nếu mọi người hỏi đâu là một trong những bí mật, đúng không? Mọi người thích từ bí mật, mọi người thích từ bí quyết. Thì một trong những bí quyết của anh Hải là dành thời gian cho bản thân. Ai rất ít look out bên ngoài. Hai quan tâm đến thứ mình thật sự muốn nhiều hơn. Và hai tìm một cái điểm chạm hai với một cái thế giới hai cần được hiểu. Và đó là lý do sao mà anh hai nghĩ là nó đang turn out là nó có thể là nó không sai. Bởi vì anh hai càng lúc trong quá trình làm nghề hai càng nhận ra được nhiều cái insight hơn bao giờ hết. Vì hai đã có đủ thời gian để nhận ra đó, chứ không phải là cố gắng đào bới cho một cái thứ gì đó mà hai không biết là đang đào bới cái gì. Mà hai nói thật, sự thấu hiểu những cái great insight nào xung quanh chúng ta không à. Như cái section trước của anh Vượng và anh Bình rõ ràng đúng không? Sao mình phải nhìn vô cây chơi tục ngữ đi, nó ngay kế mình đó, mình biết nó mà. Như chuyện cũ bỏ qua đi, nó đến từ một cái counter truth gì, chuyện bé xé ra to. Thì cái chuyện bé xé ra to đó khi đặt trong cái hoàn cảnh của Tết á, cho nó trở nên có giá trị. Tại Tết mà mình trong trăm ngàn việc, mình bận rộn, xong rồi tại sao mình dễ bực dọc với Tết? Mình bận quá, mình căng thẳng quá, mình mệt mỏi quá, thì mình rất là dễ dàng chuyện bé xé ra to. Nên that's why là một thương hiệu nhắc người ta nhớ bình tĩnh nào, dừng lại, chuyện nhỏ thôi à. Thôi ngồi xuống uống miếng nước hạ hỏa đi. Tết mà, chuyện cũ bỏ qua. Thì cái gốc á, thật sự á, nằm ở cái chuyện là chuyện bé xé ra to. Thì rõ ràng là cái thứ mà Minda nhìn thấy á, đó là tôi hiểu rằng trong cái cuộc sống của bạn tôi không đổ lỗi cho bạn. Đơn giản là những ngày Tết nó rất bận rộn, rất căng thẳng, rất mệt mỏi, mình dễ dàng nổi nóng. Bé sao thôi dừng lại, just a break, just a pause, dừng lại, ngồi xuống uống nước khả hoạn. Vậy là tóm tắt lại tất cả những ý vừa rồi để cho các bạn, thì em nghĩ là sẽ có cái sáng nhất, cái ý sáng nhất mà em nghĩ là take away cho cá nhân em luôn là, một là tìm cách để connect với bản thân nhiều hơn, học sống chậm lại và connect bản thân. Tại vì đó là cách mình hàng ngày, mình cách tốt nhất mình có thể cultivate những cái sự yêu thương cho chính bản thân mình, có tình yêu thương, cultivate
một cái sự connection, human connection, và cultivate cái observation về những thứ mình làm xung quanh mình, nó diễn ra mình gần như không nhìn thấy. Và từ đó thì nó mới lead tới cái thứ hai là hàng ngày mình có thể practice là việc mình mở lòng hơn với những người xung quanh bằng cách trân trọng họ, thực sự là trân trọng tất cả những cái connection của mình xung quanh để mà mình tìm kiếm một cái sự tốt đẹp về cái người đối diện của mình. Tại vì đấy chính là cái thứ mình có thể practice hàng ngày được, cái approach mình có thể practice hàng ngày để mà mình hiểu consumer hơn. Và cuối cùng là khi mình đã có tất cả những cái đó rồi thì thực sự là dũng cảm để mà đi cùng nó ở một quãng đường dài, và từ đó thì mình sẽ tìm được sự thấu hiểu. Đúng, cái sự dũng cảm nó quan trọng kinh khủng khiếp. Bởi vì sao ta? Vì ngay cả bản thân mình, nếu mà mình không, thực ra định nghĩa không dũng cảm là gì? Là thật ra chúng ta không tin về những điều chúng ta đang làm. Thật sự là vậy mà. Chúng ta thật sự tin những điều chúng ta làm thì chúng ta sẽ rất là kiên trì và chúng ta sẽ sẵn sàng fighting for it. Vậy thì hai có trong career của mình đã từng khi nào thất bại trong việc là thấu hiểu được một tập khách hàng, một nhóm khách hàng nào đó chưa? Nhiều chứ, có rất nhiều. Ví dụ có cái nào mà rất là đau đớn? Chắc chẳng có cái nào thật sự quá đau đớn đâu. Bởi vì lý do là anh hai đều biết ơn những cái trải nghiệm đó, vì cảm thấy mình đã học được quá nhiều. Anh hai nhớ là đã từng trả lời trên Vietcetera là con người ta sẽ không học được qua thành công, chỉ học được qua thất bại thôi. Nên anh hai luôn biết ơn là một khi mà thấy có những sự thất bại. Và không biết sao trong cuộc đời anh hai, trong sự nghiệp marketing đi, thì cái sự thất bại nó luôn đến đúng lúc. Hai sẽ kể hai cái thất bại mà nó đến đúng lúc với anh hai. Một á là Minh Long năm 2018. Anh hay nhớ là lúc đó hay tung một cái sản phẩm mà nó thật sự là rất là một sản phẩm rất là xứng đáng để thành công của Minh Long, là nồi sứ dưỡng sinh đó. Bởi vì cái nồi sứ đó nó sẽ giúp cho khi cái người sử dụng nó, họ có những bảo vệ sức khỏe họ tốt hơn. Ví dụ như là dầu chỉ cần chiên ở bao nhiêu nhiệt độ đó thì nó không gây ung thư. Và khi nấu mà rau củ khi mà không cần nước á, hoặc là gần như là rất ít nước á, thì nó sẽ giữ được trọn vẹn cái vitamin của rau củ. Thì đợt đó anh hai đã, thật ra nó đến một sự rất là chủ quan thôi. Anh hai nhớ là cái thời điểm đó là anh hai, sau thời điểm lúc anh hai làm đó là anh hai đang ở trong một cái cảm giác là sống trong chiến thắng. Bởi vì là sau Đi Để Trở Về, sau Con Rồng Cháu Tiên, sau Chuyện Cũ Bỏ Qua, mình cảm thấy rằng có lẽ mình đã làm chủ được một cái gọi là cái dynamism của cuộc sống. Mình nắm được một số cái quy luật cơ bản mà mình nghĩ mình đã gần giống như là, nói đùa giống như một phù thủy. Thật ra phù thủy là cái gì? Biết được bí mật người khác, biết được bí mật của cuộc sống và activate được nó thôi. Thì mình nghĩ là hey, mình giống như God in marketing kìa. Đó là suy nghĩ thật sự ở điểm đó. Thì hai người hay nghĩ là trời ơi, Minh Long là một cái thành công, mình sẽ làm một cái category change, cho mình định nghĩa là toàn bộ thị trường đi với ngân hàng, mình biến tất cả các cách thức nấu nướng trước đây á là irrelevant. Chiến dịch đó thoạt nhìn lúc đầu là thành công, bởi vì sau mấy tháng doanh thu mấy trăm tỷ cũng đưa Minh Long quay trở lại vị trí số 1 ở MT, Modern Trade. Nhưng mà người trong cuộc hay biết là nó không thành công như thế mong đợi. Nó được đâu đó chắc 1/3 so với kỳ vọng. Là lý do bởi vì hay đã bỏ qua một cái sự tôn trọng của người tiêu dùng, hay phải cần dành thời gian cho sự tôn trọng đó. Anh hai cũng là đã nghĩ đơn giản là cần một sản phẩm tốt quá tuyệt vời, mình dùng quá nhiều kỹ thuật cho marketing, trong đó mình dùng Mỹ Linh, ambassador, bên xưởng, mình dùng câu chuyện của PR, lúc đó tạo ra mấy trăm bài PR, mình dùng creativity, mấy trăm bài PR để nói rằng đây là cái thứ bạn không thể bỏ qua. Đúng, campaign đã build trial kinh khủng khiếp tốt. Dùng một cái ngân sách không nhiều để build ra được attention, sự chú ý, build ra được media talkability, build được trial rất tốt. Nhưng sau đó nó hoàn toàn không hề thành công như mong đợi. Vì hãy quên một thứ rất là cốt lõi. Cách nấu cái nồi đó nó khác bình thường. Ví dụ, nó bình thường đúng không? Là mình phải bật lửa nhỏ, sau đó mình mới bật để cho nó quen cái nhiệt độ mới bật lửa lớn đúng không? Rồi thì nồi sứ dưỡng sinh Minh Long khác nha. Phải bật lửa lớn lúc đầu. Và khi nó nóng cái nồi, giữ nhiệt lập tức vặn nhỏ lại. Thì
cái sự khác biệt thói quen nó quá lớn, nên khi tung sản phẩm ở thị trường á, thì cái người sử dụng á họ vẫn dùng thói quen cũ nên cái nồi nó bị nứt, và họ vẫn đổ nước để họ luộc. Họ đâu thấy giá trị gì của cái nồi đó, nên hoàn toàn không hề tạo ra referral. Ngày xưa á, anh hay ngồi ở cái phase sau campaign đó, anh hay ngồi nghĩ là chỉ cần có 100.000 người dùng, anh sẽ dùng 100.000 người dùng, nó tạo ra 1 triệu người dùng, 10 triệu người dùng. Và bởi vì cái sự thiếu cẩn trọng, không thấu hiểu người tiêu dùng. Vì nấu nước họ phóng cách trước cũ, họ không có gì sai. Mình không thể đến một ngày đến ê và đổi cách nấu nướng của mày đi. No, nó không có đơn giản như vậy. Vì hai đã nhảy vội qua cái bước đó, dùng kỹ thuật của cái proposition rất là appealing offer, dùng kỹ thuật của marketing mix để build ra attention và trial, nhưng mà hãy gãy cái gốc, nên dẫn tới là nó thành công. Lẽ ra nếu mà hãy hiểu cái chuyện đó, hãy phải kiên nhẫn hơn, hãy phải đợi thêm 6 tháng 12 tháng nữa để tạo ra nồi sốt sinh mà nấu tự động, nút bấm luộc, bấm chiên, bấm xào. Hãy chỉ cần đợi thêm 12 tháng nữa thôi thì nó sẽ rất khác. Tại vì cái thói quen đó, cái thay đổi đó, thay đổi về truyền thông là rất khó. Hãy dùng một cái làm sao để thay đổi một cách convenient nhất bằng tạo những nút bấm. Thì đó là một bài học với anh hai. Bỏ qua người tiêu dùng chưa đủ tôn trọng cái thói quen của họ. Đó là một cái sự chủ quan. Lúc đó anh nghĩ là bởi vì một marketer nghĩ rằng mình đã thật sự đủ giỏi nghề. Anh vừa nói là cái ý lúc nãy á, khi mình nghĩ mình giỏi, mình đóng tất cả cánh cửa lại. Cái thất bại gần đây nhất của anh hai nữa là đi tới center miền Trung. Anh hai nhận được rất nhiều sự công kích cho cái campaign đó. Và có một sự công kích mang tính tổn thương rất cao, đó là Business Center chỉ đang lợi dụng văn hóa thôi và làm một cách hời hợt. Thật lòng nhé, nếu mà không có cái sự kiện đó, thì nếu một người nói với anh hai câu đó thì anh hai sẽ cảm thấy nghe cho vui. Bởi vì mình nghĩ rằng mình là người làm được, tạo ra cái gọi là proudly made in Việt Nam. Mình là người bưng cái culture đó into một cái brand marketing campaign ở một cái level trước đây chưa từng ai làm được. Hay tạo ra một đống thứ mà Pepsi ngõ nè, Business Center Street Hồ Chí Minh, Business Street Hà Nội nè. Nếu mà mình đang trong cái trạng thái mình nghĩ mình đang làm rất tốt á, thì người ta nói mình á, mình sẽ không nghe đâu. Và anh hai nghĩ rất hay. Lúc đó hai mình nhìn lại là dù đó hai nghĩ thật ra anh không làm tốt, bởi vì sao? Mọi người cứ bảo là phải promote văn hóa, phải làm gì sâu hơn. Thật ra trong cái ngành hàng rất khó sâu, bởi vì cuối cùng chỉ là một đôi giày thôi à. Giày có nghĩa là cái gì? Là accessory. Thì có những level khác nhau. Thì anh thấy một average marketer là gì? Tôi bán bạn một cái fraction. Ok, average marketer. Một cái good marketer là gì? Tôi bán bạn một cái self esteem, self confidence, sự tự tin, sự tự tôn. Đã là giỏi đúng không? Thì great marketer là gì? Bán bạn identity. Tôi bán bạn một cái gốc rễ, tôi bán bạn một cái sự ý nghĩa của sự hiện diện của bạn, tôi bán cho bạn cái DNA của sự tồn tại của bạn. Vậy là xấu lắm rồi, với một người làm nghề. Nhưng mà sau đó hai mới nhận ra là quá ra hai vẫn có thể làm tốt hơn. Lúc đó mình nói là tại sao mình không thật sự, tại vì mình đã xuất phát để mình nghĩ là bởi vì mình đã quá hiểu fundamental marketing, mình hiểu là ở cái category đó, cái ngành hàng đó thì identity nó đã là the best of the best. Nên sao mình không nghĩ ra cái chuyện là co-creation, mình không nghĩ ra cái chuyện là mình hoàn toàn trong cái chuyện là celebrate góc nhìn mới đó, mình vẫn tạo ra một sự dòng chảy thúc đẩy nó mà, thì lúc đó nó sẽ hay hơn. Và lúc đó mình really do it. Cái ý really do là em đang tính nói ha, tại vì cảm giác là cái chữ yêu thương, bạn em vẫn cố gắng tìm là ok, thì cái thứ gì là cái thứ khác biệt giữa yêu thương và cái thứ mà tất cả marketer đều đang cố gắng làm là câu chuyện thấu hiểu insight tất cả mọi thứ. Thì cái sự yêu thương nó còn bao hàm câu chuyện, nó không chỉ là hiểu và nói được cái thứ người ta muốn, mà còn thực sự là tận tâm những gì mình làm để đưa ra cho cái sự yêu thương mình hay muốn show ra. Khi mình đã có yêu thương thì mình sẽ có cái navigator rất mạnh. Lúc đó mình biết mình cần làm gì. Lúc đó nếu em chả biết là cái người mà mình quan tâm cần nói một lời yêu thương, mình sẽ nói lời yêu thương. Cần cái sự hiện diện, mình sẽ làm một cái sự hiện diện. Cần làm một cái hành động hy sinh, mình sẽ làm hành động hy sinh. Cái câu tiếp theo
nguyên cái đoạn đầu mình nói là hiểu để yêu thương đúng không, thì câu thứ hai muốn nói là yêu thương dẫn lối. Khi mình có cái sự yêu thương rồi, mình có được cái sự hiểu đó, đó là điểm bắt đầu. Nó sẽ dẫn tiếp đến những hành động khác. Nó được quyết định bởi cái người mình yêu thương. Không phải mình làm cái điều mình cho rằng yêu thương là mình yêu thương nhá, không phải. Mình yêu thương thực sự là gì? Mình phải làm cái thứ ta thật sự cần ở đúng thời điểm. Có nghĩa là ok, connection mình với mình đã chưa đủ sâu, mình cần thời gian, mình cần kiên nhẫn hơn. Mình không thể lao vô được. Mình phải thông thả, phải giai đoạn qua giai đoạn. Mối quan hệ 10 năm nó khác mối quan hệ 1 năm chứ. Nếu mối quan hệ 1 năm mà giống 10 năm thì nó phải có một cái chút kỳ tích gì trong trọng. Nó phải có special context, bối cảnh đặc biệt, hoàn cảnh đặc biệt, chất xúc tác đặc biệt. Còn thông thường là 10 năm sẽ không bao giờ bằng 1 năm sẽ không bao giờ bằng 10 năm. Thì nói mình hiểu là, nhưng mà yêu thương phải đủ kiên nhẫn. Thì Martin nói bên hai nó có hai cái part cái đó. Hiểu để yêu thương quan trọng nhất. Anh hay cho rằng cái mảng đó là hết 60% thành công rồi. Tiếp ba là yêu thương dẫn lối. Chậm lại. Từ từ mindful để nhận ra mình cần phải làm cái gì. Còn 20%, cái đó nó chiếm thêm 20%. 20% còn lại là gì? Nghệ thuật. Giống như hay nói là mong một món quà còn không bằng quan trọng bằng cách tặng mà. Thì lúc đó nó là cái room for improvement, cái room for innovation, cái room for refreshment, cái room for extension, mở rộng hơn nữa. Mỹ thuật ngay ban đầu thì nghe nó rất là nhân sinh á, nó không có liên quan gì lắm tới marketing, nhưng mà thực ra thì em nghĩ là tiền vào đây thì mình build một cái thương hiệu cũng là mình build một cái nhân cách mà, đúng không? Mình build một cái con người, đại diện cho một cái con người. Thì cách tiếp cận của em nghĩ nó rất dễ hiểu, và thực sự mọi thứ nó based on yêu thương, hiểu mình thực sự phải hiểu consumer mình để mình thực sự yêu thương họ, và từ đó thì đưa ra những cái hành động nó phù hợp với những thứ người ta muốn ở từng thời điểm nhất định, và từ đó thì lâu dài mình sẽ build những một cái connection thực sự với người ta. Và cuối cùng thì là cái cách mình tạo ra cái sự cho đi đấy, nó phải là một cách rất là nghệ thuật. Mình cố gắng thứ tốt nhất cho người ta để mình cho người ta, cũng như là mình yêu thương con người thôi. Thì em nghĩ đấy là cái cách nhìn nó rất là đơn giản, nhưng mà nó cũng rất là đời về câu chuyện insight và marketing của mình. Chắc là em muốn nối qua một cái ví dụ á, tại vì cũng khi mà nghe cái chữ yêu thương đi thì em muốn hỏi là cái sự yêu thương đó nó được thể hiện ở trong cái platform Proudly Made in Việt Nam của BTS như nào? Anh hay nghĩ này, thực ra lúc mà anh hay là người hay tìm ra một cái, thực ra nó thuộc về tính cách cá nhân thôi. Anh hay không làm được thứ hay không thích. Cái thứ hai nữa là anh hay luôn cảm thấy cuộc đời của mình rất là hữu hạn, nên anh hay không bao giờ muốn làm những thứ mà không có ý nghĩa. Nên hay phải luôn đi tìm một cái ý nghĩa ở cái việc hay làm. Giống như hay là làm BTS á, nếu mà giúp cho BTS bán được nhiều giày hơn, giúp cho BTS doanh thu gấp 3, gấp 4 lần, nó sẽ không bao giờ là cái cảm hứng của anh này. Anh hay bắt đầu BTS, hay nói với team marketing BTS á, chúng ta đang giúp cho những thế hệ trẻ Việt Nam xây dựng được cái sự tự tôn và tự tin. Bởi vì khi mà BTS vắng bóng trong nhiều năm vừa rồi, khi BTS không có những cái sự chuyển mình phù hợp với nhóm tiêu dùng trẻ, thì họ phải quay một cái sự lựa chọn là những hàng fake, những hàng của Trung Quốc, những cái hàng unbranded. Thì hai nghĩ cách rất là đơn giản, làm sao cái sự tự tôn, sự tự tin được xây dựng nếu mà người tiêu dùng của mình á vẫn đang dùng những cái hàng đó. Thì đó là cái lý do mà nói sâu xa là nó bắt đầu BTS, và đó nó có một cái nguồn gốc dẫn dắt cái suy nghĩ đến Proudly Made in Việt Nam. Rồi anh cũng dùng một cái kỹ thuật nghĩ giống y như đi để trở về. Anh muốn thứ BTS, giá tài sản lớn nhất BTS có đó là chữ Việt Nam. Thì hãy đi tìm trong cái chữ Made in Việt Nam á, nó có cái cơ hội gì để mình làm. Thì mình thấy á là chữ Made in Việt Nam đồng nghĩa là inferior, đồng nghĩa là không có high quality, đồng nghĩa là không có gì đáng để tự hào. Thì anh hay thích đặt ngược vấn đề mà. Nó là cái cách, một cái market, anh hay gọi là một cái signature style of marketing kiểu Hùng Võ, có nghĩa là lật ngược vấn đề lại.
người ta nói Made in Việt Nam là không có proudly, đúng không? Phải add proudly Made in Việt Nam vô, và để ra bên ngoài sản phẩm luôn. Rồi, đó là một kỹ thuật rất nghề. Nhưng mà đã nói rồi, nếu chúng ta làm chỉ từ góc nhìn chúng ta mà chúng ta không thật sự đến từ một cái sự thấu hiểu và một cái gì, một cái purpose gì đó cho người tiêu dùng á, thì chúng ta có làm nghề giỏi cái nào chúng ta cũng sẽ fail về lâu về dài. Chúng ta có thể là một storyteller bậc thầy, đúng là chúng ta cũng thể gọi là illusion, gọi là dilute cái mind của người tiêu dùng trong một khoảng thời gian ngắn thôi. Sau đó mọi thứ vẫn back lại normal và hỏi what's in it for me, điều này có ý nghĩa với tôi, điều này có ý nghĩa với cuộc đời tôi, điều này có ý nghĩa gì trong cuộc sống của tôi. Thì nó hay nhìn cho mới hay nhận ra là hay nói với team mà nếu Proudly Made Việt Nam mà được làm cách đây 20 năm á, nó chắc chắn là sẽ fail. Bởi vì cái thế hệ cách đây 20 năm họ không có exposure như thế. Thế bây giờ có một cái exposure to the world, có sự cởi mở, sự tiếp xúc, sự kết nối với toàn bộ thế giới. Và khi một cái exposure giống như vậy thì cái identity trở nên vô cùng quan trọng. Tôi là một người Việt Nam thì khác gì tôi là một người Hàn Quốc, khác gì một người Nhật Bản, khác gì một người Nga, khác gì một người Trung Quốc, khác gì một người Mỹ. Cái gì made Vietnamese. Cái đó mặc dù nó không phải là daily tension. Trong marketing em sẽ biết là cái tension mình đang giải ở một cái sự hiện diện thường xuyên như thế nào thì nó dẫn tới cái consumption như thế đấy. Đó là cái thứ mà không phải ai cũng dễ dàng nhận ra. Vì sao? Vì nó không tồn tại mỗi ngày. Vì bình thường nếu không có vô duyên vô cớ thì một nhóm bạn trẻ cũng chẳng bao giờ đi nói với nhau là người Việt Nam là có giá trị gì mày, Việt Nam có gì để tự hào mày, hay tao tự hào Việt Nam quá. Không có một đứa trẻ, không có nhóm trẻ mình nào điên giống như vậy hết á. Nhưng sau đó nó sẽ thấy có một cái sự kiện nó diễn ra. Như hay từng nhớ rất nhiều năm trước đây có một cái bức thư du học sinh Việt Nhật, đó là lúc đó dậy sóng, người Việt Nam cúi đầu, một người bàn bạc về nó. Hay là em sẽ nhớ năm ngoái 2020 đi, khi mà cái Covid vào Việt Nam mình manage được Covid rất thành công thì là cái sự tự hào rất là dâng cao. Không rõ ràng có sự kiện này nó mới diễn ra, nhưng nó có tồn tại, thì hãy nhận ra rằng á, cái thứ anh hay muốn biết là cái sứ mệnh của business là phải build up và enrich cái identity của cái thế trẻ người Việt Nam. Nhưng trong cái identity nó đang lacking cái gì? Họ đang lacking một cái meaningful identity, họ đang lacking những cái anchor, những cái gì đó để họ bám vô, những cái ground, những cái vùng đất họ đứng lên, rồi họ feel proud, họ form Việt Nam. Thì marketing mình phải tìm từ cái sự kết nối đó. Và hay nhận ra rằng anh hai đang nhìn thấy một thế hệ trẻ đang một chút hơi lạc lối. Thế giới thay đổi quá nhanh, cuộc sống họ quá hectic. Thật sự họ struggle với cái sự hiện diện của họ mỗi ngày, họ struggle với cái identity của họ mỗi ngày, và họ bị lạc mất cái nhịp. Thì lạc cái nhịp, tại sao người ta FOMO, tại sao người ta feel of missing out? Vì tôi không có sự tự tin từ bên trong. Nếu tôi tự tin bên trong thì tôi đâu có cần feel of missing out. Vì tôi không có được niềm tin vào bản thân tôi, nên tôi mới phải chạy theo cái niềm tin của người khác, chạy theo sự quan tâm của đám đông. Thì hay nhận ra rằng á, anh phải đi làm cho là xây một cái niềm tin vững vàng hơn, xây một cái profile core value cho người trẻ. Và cái Proudly Made in Việt Nam là điều đó. Nó phải cái Proudly Việt Nam, em thấy nó giống như cái canvas vậy đó. Nó rất là ngành hàng nha, tại vì dòng street á dùng những cái signature đó là canvas. Thì Proudly Việt Nam là nó là cái canvas của đời sống mỗi ngày của người trẻ, đường phố của người trẻ. Thì đời sống người trẻ là ở ngoài đường, mình vô đến trong nhà hết người trẻ nha, đúng không? Mình thấy mình về nhà với mẹ với bố ăn cơm này nọ, không, mình về nhà với vợ với con là hết người trẻ. Gọi là người trẻ là đời sống nó phải ngoài đường. Thì street nó chính là canvas of everyday lives của người trẻ. Nó phải có những cái element mà nó build up cái identity của họ. Nên hay nhớ là trong cái Business Street mùa 1 có cái câu là đường phố làm nên chúng ta làm nên đường phố. Thì cái sự thấu cảm này chỗ là gì? Đầu tiên phải rất là hiểu người trẻ, phải biết người trẻ họ sống ở đâu, người trẻ họ khao khát điều gì,
họ khao khát exposure, và trong cái exposure đó họ muốn connect to the world, nhưng mà họ muốn thật sự họ vẫn là họ, thì họ cần được strengthen cái identity đó, họ cần được strengthen cái niềm tin đó, strengthen những cái giá trị cốt lõi đó. Thật sự em cho nên ý á, BTS Center Street mỗi năm đều đi tạo ra cái niềm tự hào của những người trẻ đến từ vùng đất đó, đúng không? Sài Gòn là gì? Tôi tự hào Sài Gòn thì messy đó, crowded đó, lộn xộn đó, nhưng mà người Sài Gòn sao? Hào phóng, lạc quan, hiếu khách, rất là easy going và chấp nhận mọi thứ. Một Sài Gòn rất bao dung, và đó chính là niềm tự hào, cái căn tính của người Sài Gòn. BTS Center Street Sài Gòn tự hào làm từ đường phố, tự hào gọi tên những cái điểm rất đáng tự hào của một người trẻ Sài Gòn. Hà Nội thì sao? Của những thái cực, đúng không? Mặc dù những cái tòa nhà đang được vươn lên, nhưng ở nơi đó có những thứ rất là ngàn năm văn hóa, niềm tự hào của người dân thủ đô mà. Thì cái sự fusion giữa những cái thái cực cũ và mới đó, nó hòa quyện vào nhau. Người ta nói người Hà Nội chảnh, không phải, đó là không hiểu Hà Nội. Người Hà Nội làm gì cũng làm đến tận cùng. Khác người Sài Gòn thì dễ dãi hơn, easy going hơn. Còn người Hà Nội làm gì cũng đến tận cùng thì bị gọi là chảnh, bị gọi là khó tính, khó chịu. Nhưng đó là cái thứ làm nên họ. BTS Center Hà Nội gọi lên sự tự hào từ những thái cực Hà Nội. Miền Trung đã xém. Người trẻ nói về miền Trung, người Trung nói là Trung nghèo, Trung khổ, là đó là của thế hệ trước kia. Và đó là cái góc nhìn của người ngoài, của người miền Nam, miền Bắc nhìn vào người miền Trung. Chứ người trẻ miền Trung không nghĩ họ khổ. Người trẻ miền Trung thấy rằng đây là nơi ngọc trong đá nè, giàu văn hóa nghệ thuật nè, một trong những cái nơi đẹp nhất của Việt Nam. Biển nơi nào đẹp bằng biển miền Trung? Thì biến đến tờ Central một lần nữa gọi tên nó ra. Tụi mình cái tinh thần lãng mạn, lạc quan của người trẻ miền Trung. Tôi á là không có cần bạn an của tôi, không cần nữa. Tôi cần bạn hiểu tôi, bạn kết nối với tôi, bạn giúp tôi celebrate identity của tôi. Đó là cái gốc của Proudly Made in Việt Nam. Thì nó cũng đến được cái chuyện là nếu anh Hai và đội ngũ của mình không cố gắng hiểu người trẻ, không cố gắng tôn trọng cái tinh thần của người trẻ, không cố gắng tìm được cái góc nhìn của người trẻ, thì sẽ không bao giờ ra được một cái Proudly Made in Việt Nam. Nên một cái đính chính ở đây luôn, nên BTS Center không có lợi dụng văn hóa. BTS Center đang dùng những cái mảnh ghép văn hóa để xây dựng một cái thế hệ ngẩng cao đầu, một arising Việt Nam generation. Chúng ta có quyền ngẩng cao đầu. Cá nhân em rất thích campaign Proudly Made Việt Nam. Thứ nhất là campaign Hà Nội, tại vì là mình Hà Nội mà. Nhưng mà thực ra khi mà được nghe giải thích thì mới hiểu là cái sự hiểu để mà yêu thương cũng như là trân trọng nó sâu như nào trong campaign đó. Rõ ràng là mình nhìn thấy là ok, rõ ràng họ đâu có một cái nít lớn như vậy, mình nhìn bề ngoài đúng không? Nít lớn như vậy thể hiện identity mà liên quan tới văn hóa như vậy đâu. Và cái tiếp theo là ở từng cái địa danh một thì mình đào sâu cái value của người ta. Những cái thứ mà gần như là ví dụ ở Hà Nội thì sẽ thấy là chảnh, rồi là ở miền Trung thấy là khổ. Thì khi mà mình nhìn nó với một sự thấu hiểu và một sự trân trọng rất lớn thì mình bắt đầu đào sâu những thứ cực kỳ đẹp. Thì em nghĩ nó link back về cái hướng, cái point nãy của mình là luôn luôn phải mở lòng và nhìn mọi thứ một cái sự trân trọng. Và một cái thứ em nghĩ là nó cũng cái cách làm như vậy càng ngày nó sẽ càng đúng ở trong tới thời điểm hiện tại. Thì vì rõ ràng là người tiêu dùng đối mặt với quá nhiều thương hiệu, số lượng thương hiệu càng nhiều, cái attention span của họ nó càng thấp đi và họ càng không tin vào quảng cáo. Thì vậy thì cái sự yêu thương, cái sự thấu hiểu đó nó sẽ anh nghĩ là nó sẽ được translate về tương lai như thế nào, về những campaign tiếp theo, những cái brand trong tương lai, những brand thành công trong tương lai. Thật ra anh Hai rất là háo hức mang cái suy nghĩ mới đó vào trong cái chương trình Young Master Elite Development Program mùa thứ 9, cũng là cái mùa cuối cùng Hai còn đứng lớp. Phải nói rõ là mùa cuối cùng Hai đứng lớp, nhưng mà Young Master Elite vẫn sẽ được tiếp tục nhé. Vì nó phải tiếp tục cái sứ mệnh của nó từ những ngày đầu tiên. Là anh Hai muốn lần đầu tiên, hồi xưa là một cái thứ fundamental của marketing đó là 4P. Thì Young Master đã chưa bao giờ mua qua 4C.
Thực ra 4C nó khác 4B như nào? Ok, nhấn mạnh consumer centric. Nhưng mà với anh hai thì anh hai cảm thấy là nó cũng make sense. Nó cũng không cần phải highlight. Thật ra ngay từ đầu nó cái gì cũng phải consumer centric, insight là trọng tâm rồi. Nhưng mà đây là năm đầu tiên thay đổi khái niệm 4B sang 4E. Vì hai nghĩ rằng đã đến lúc marketing thật sự thay đổi. Giống như hai từng kể em trai á, ngày xưa cuốn sách thần thánh marketing của anh hai là 22 quy luật bất biến. Cho nên hai nghĩ nó sai rồi. Nếu hai có cơ hội viết sách, hai sẽ viết 9 quy luật không ngừng chuyển động của marketing, 9 dynamism of marketing. Nếu có thời gian và nếu có cơ hội nhé. Thì tại sao 4E thay đổi nè? 4E là cái gì? Engagement, experience, emotion and inclusivity. Anh hai chỉ muốn sửa một chút. Tại mình quen làm nghề mà, added value mà. Anh sẽ dạy lý chính là engagement, experience, emotion, inclusivity and inclusivity. Vì hai cho rằng đó là hai điểm vốn không thể tách rời. Vậy giải thích từng thứ một thay đổi gì nhá? Nó thay đổi vì một lần nữa cũng thay đổi bởi vì sự thấu hiểu của người tiêu dùng. Người tiêu dùng sẽ trải qua hai giai đoạn mới trong tương lai. Một, cảm giác bất an và mất identity hơn bao giờ hết. Nên họ phải là trung tâm mọi thứ. Họ khao khát một cái power được influence lên tất cả những sự lựa chọn của họ, những cái thương hiệu họ lựa chọn hơn bao giờ hết. Nên trong đó có inclusivity. Cái dạng thứ hai tiếp theo họ sẽ trải qua là bây giờ anh hay gọi là reset. Mọi cái trật tự thế giới sẽ được tái lập để mà nó vận hành về một cách là bền vững hơn, human hơn, thân thiện với tài nguyên thiên nhiên hơn và có cảm giác đại đồng hơn. Cái là mọi người sẽ trải qua hai cái thời kỳ đó. Cái thời kỳ mà thứ hai là người ta đòi cái identity á, trên event, trên digital á, nó phải tồn tại. Người ta muốn sở hữu luôn cái identity của người ta trên digital. Chứ không phải giống như bây giờ chúng ta thật sự không sở hữu identity trên digital. Facebook một ngày không vui, cái tiếng blog Facebook anh Hùng Võ biến mất trên digital. Rồi rõ ràng hay nó có sở hữu gì. Nhưng mà rõ ràng cái blockchain á, cái metaverse á, nó cho phép người ta sở hữu digital ownership và sở hữu cái gọi là self identity ownership trên digital. Và điều đó nó sẽ thay đổi toàn bộ cái way of doing marketing. Chưa bàn đến một cái emerging growth. Cái sự phát triển của e-commerce nó một cái level. Giống như hay nói là marketing thật ra là không biết là nó là cơ hội thử thách cho những đứa giống như em trai hay giống như là những đứa học trò anh hay làm tiếp nghề marketing vậy đó. Ví dụ Amazon đi, hay nói về Amazon đi. Bây giờ nó có chế độ self filling, tự hoàn tất order đúng không? Nhưng hay lỡ hay chọn Coca-Cola thì sau này nó sẽ động nó nhắc, hey, thấy Coca-Cola rồi bạn muốn re-order tiếp không? Thì trừ khi nào hay có một cái very bad experience Coca-Cola chứ không phải ok bấm re-order. Vì nó phải convenient đến mức độ đó đúng không? Thì cuộc chiến là cuộc chiến sự lựa chọn đầu tiên của người tiêu dùng. Vì đó có thể thành là sự lựa chọn trong suốt cả cuộc đời của họ, của cả con cái họ và mọi thứ. Vì hầu hết các ngành hàng đều vốn không phải là những ngành hàng mà người tiêu dùng muốn spend mind and heart on it. Thì đó là tại sao nó mới move từ 4P sang 4E là vậy. Inclusivity là gì? Công việc cho phép tôi là dành riêng cho tôi thôi. Nhưng mà khổ một cái là dành riêng cho tôi, nhưng mà phải inclusivity, vẫn cho tôi cảm giác belonging. Bởi vì cuối cùng á, quan điểm của anh hai cho rằng ultimate need của human là gì? Cảm giác được tồn tại. Thì cảm giác được tồn tại nó được build up trên cái fundamental gì? Number one là security, an toàn. Number two á, là phải có cảm giác belonging. Nếu tôi không có cảm giác belonging á, thì cái sự tồn tại của tôi bị challenge. Nên that's why inclusivity vốn là không đủ. Yes, tôi cần một cái gì đó rất là sọt cho riêng tôi.
Nhưng tôi cần phải biết á, cái sự lựa chọn của tôi á, khi nó resonate ra thì nó nói gì cho cái cộng đồng của tôi, những người giống như tôi và định dạng của tôi. Product không phải bán product, bán experience. Nếu mình experience mình thấy thì nó rất rộng luôn. Cái experience nó phải đến từ ngay cái chuyện là trước khi tìm hiểu cái sản phẩm đó, cái lúc tìm hiểu cái sản phẩm đó, dùng cái sản phẩm đó, rồi after sale cái sản phẩm đó, nó gọi là total experience. Và bán gì? Bán một cái emotion. Cuối cùng thật ra người ta vẫn được dẫn dắt bởi trái tim mà. Anh thấy rất là thú vị, hai tên một ngày đó người ta sẽ bán được cho người khác nỗi buồn. Em nhớ phim Inside Out không? Cái con nhân vật quan trọng nhất là con buồn, chứ không phải con niềm vui. No, không có con buồn thì tất cả những cái con khác là irrelevant. Tại sao ta không bán được nỗi buồn? Tại sao người ta cứ trốn tránh như vậy? Người ta không đối mặt vấn đề. Anh hay so excited and so looking forward, người đó hay sao anh đã build được cái brand bán được nỗi buồn. Vì người ta, con người cần nỗi buồn, và con người học accept nỗi buồn. Và đây có một cái back nỗi buồn in một cái clever way. Thì đó là cái room để cho grey marketing. Thì bạn phải tìm để thấu hiểu ra xong. Nó vốn tồn tại mà. Giống như mọi người hay debate là mang tiền về cho mẹ nó có nghiệp không? No. Không gọi tên ra thì mình vẫn cần phải mang tiền về cho mẹ, vẫn có cái tension đó mà. Thật ra mình gọi tên ra là mình giúp người ta release cái tension đó thì khó. Cái quan trọng là cái cảm xúc yêu thương của mình dành cho mẹ đó. Muốn mẹ như một bà hoàng. Thì sao không bán được nỗi buồn? Engagement là cái gì? Mọi người đang nói bây giờ là digital economy đúng không? Cập nhật hơn bây giờ là creator economy. Bởi vì chúng ta đang live at Gen Z and Gen Alpha. Gen Z and Gen Alpha gọi là creator generation. Tôi muốn không chỉ là được tận dụng, tôi phải add value, tôi muốn influence ngược lại, tôi muốn create. Giống như nhìn vô cái ngành hàng mới như blockchain đi, gamification đi. Bây giờ cái trend này là play to earn. Em cho sang nhanh chóng thấy cái trend là create to earn. Bởi vì nó không gì ghê gớm hết đó. Bởi vì nó đến từ again consumer centric. Người tiêu dùng thay đổi, marketing thay đổi. Người tiêu dùng thay đổi, thị trường thay đổi, marketing thay đổi, thế thôi. Thì cái sự thấu hiểu đó, tại sao anh quyết định mang bưng cái 4E vô dạy, 4E and 1I vô dạy, là bởi vì hay muốn những cái học trò là những người mà sẽ làm marketing trong tương lai á, họ lùi lại, họ revisit lại toàn bộ cái sự thấu hiểu của họ người tiêu dùng. Cái gì vẫn là như thế, không đổi. Cái gì sẽ thay đổi, cái gì chưa từng có, và đằng sau đó là những cái mật mã gì, cái code nó là cái gì, để mà chúng ta có thể chạm được cái sự hiểu người tiêu dùng sâu hơn. Từ đó là một thứ marketing sâu hơn. Thì Hải rất là háo hức chờ đợi một cái future marketing như vậy. Nhưng Hải vẫn tin có những thứ không bao giờ thay đổi. Mọi thứ phải xoay quanh consumer insight. Mọi thứ phải cần xoay quanh một cái empathy với cái người tiêu dùng, với một cái động cơ vô cùng trong sáng, đó là yêu thương. Về trước khi mình kết thúc thì em có 3 câu hỏi mà em luôn hỏi những Young Marketer Podcast speaker khác này ha. Còn đầu tiên là nếu như mà được quay lại quá khứ, thay đổi một cái dự án, một cái project, một campaign thì nó bất kỳ một điều gì, thay đổi hoặc là improve thì anh sẽ chọn project nào, sẽ thay đổi gì? Thực ra anh hai luôn có một cái sự nuối tiếc những gì anh hai làm ở Business for Women, vì hai nghĩ là hai đã có từng một lần hai đã chạm một cái insight rất hay, giống như insight của Leader trở về. Đó là anh nhớ là hai từng làm một cái campaign là bước về phía mặt trời, leverage một cái insight á, là mẹ là người, mặc dù mẹ là người yêu thương con nhất, nhưng mẹ là người give những cái bài học, những cái lời khuyên làm gánh nặng cho cả cuộc đời con. Thì đó là một cái insight statement rất là strong. Vì em thấy không, nó có hai tension, nó có dilemma, nó phải có cái but trong cái insight đó. Anh rất tiếc là anh đã chỉ khai thác nó đúng 1 năm, đúng như một cái campaign. Bởi vì sao? Bởi vì anh hai nghĩ rằng nó có cái chút rất đúng là cái sự ảnh hưởng của người mẹ lên một người con, đặc biệt là một bé gái á, nó là không thể tranh cãi được, không thể deny được.
Và hai chỉ cần đi giải quyết một cái câu chuyện đó, cái rất là sâu thôi. Hai chỉ cần đi nói là tôi đã tìm được cái rất hay là khi con còn nhỏ mẹ dạy con là phụ nữ là phải luôn dịu dàng, thì sau này lớn lên con không dám thể hiện ý kiến của riêng mình. Khi mẹ dạy con phụ nữ là phải step back, thì lúc đó khi con lớn lên con không dám tranh đấu vì thứ con tin là đúng. Khi mẹ dạy con á, từ nhỏ mẹ dạy con là phụ nữ là phải hy sinh, thì sau này con sẽ quên đi hạnh phúc của chính con. Hãy dạy con yêu thương con đầu tiên. Love yourself first. Hãy quay lại ước gì mình sẽ dùng đúng cái insight platform đó, mình continue campaign by campaign thì mình đã có một cái thương hiệu rất mạnh kế bên Vietjet Center. Thì đó là cái hối tiếc. Đến đây cũng tại sao muốn chia sẻ cái ví dụ này, thật ra là cũng muốn mọi người nói rằng chúng ta không cần phải try to be creative every time. Tại vì không giống như insight, nó giống như là đi khoan một cái giếng đấy đó, ra khoan 10 cái mới được một cái insight rất đắt. Một cái insight rất đắt là mình phải sống với nó, mình phải nghĩ với nó, mình phải nhìn về nó, mình phải cố gắng activate nó, thì nó sẽ tạo ra cái hiệu quả tốt hơn rất là nhiều lần so với cái chuyện là try to be new every time. Câu hỏi số 2 sẽ là một câu hỏi là, tại vì ở trong cái podcast thì như hay đã biết thì mình không có promote những cái khái niệm về success, về top trending, về tất cả mọi thứ. Thì em muốn hỏi là cái thứ mà anh có một kỷ niệm nào trước giờ làm marketing, làm nghề mà anh hay cảm thấy là nghề này là một nghề rất có ý nghĩa? Thực ra em muốn nhắc tới đi để trở về không phải bởi vì nó là một thứ gắn với thành công. Thật ra là một cái thứ mà phải nói rằng là nó tạo ra những cái áp lực lớn kinh khủng khiếp. Áp lực kinh khủng không phải là tạo cái thành công liên tiếp, mà cái áp lực nó lớn được cái chuyện là anh hay phải làm cái gì để xứng đáng với cái platform đó. Thì chính nhờ cái thứ, chính nhờ sự biết ơn đó, chính nhờ cái áp lực đó mà hai nó có cơ hội hiểu hơn về những cái người, hiểu hơn về bản thân, hiểu sâu hơn về bản thân, và hiểu hơn về cả những người trước đây hay không có cơ hội gặp gỡ họ. Hay phải học cách gặp gỡ họ, học cách hiểu họ, học cách nhìn thấy họ, học cách đồng cảm với họ. Và nó là một cái trải nghiệm mà nó thay đổi rất nhiều trong cái con đường làm marketing của anh hay. Thậm chí là nó mạnh mẽ với mức độ là nó nhắc anh hay nhớ rằng anh hay phải có một cái sứ mệnh khác về chuyển tiếp, đó là giáo dục. Vì hay rất muốn mang toàn bộ những thứ anh hay hiểu về chuyện đó để mà mang đến một cái cộng đồng rộng lớn hơn và ở những cái hình thái khác nhau hơn so với marketing. Em nghĩ là nó cũng gọi là một cái transition phù hợp á, tại vì là dù sao thì cả hai đều là tạo ra sự thay đổi ở trong perception, mà từ đó thì mình có thể cuộc sống người ta thể tốt hơn. Thì em nghĩ là nó là một cái rất là transition rất là tốt. Câu hỏi cuối cùng thì nó là một cái câu hỏi snap, mình có thể trả lời trong 15-20 giây thôi, nó ngắn gọn. Là nếu như mà ngày mai anh hai được làm CMO của công ty nào đó ở Việt Nam hoặc là trên thế giới thì anh hai sẽ chọn công ty nào, và điều đầu tiên thay đổi sẽ là gì? Anh hay nghĩ là bởi vì đối với anh hai á, cái con đường marketing của anh hai nó là con đường của đeo đuổi những cái trải nghiệm và học không ngừng thông qua những cái trải nghiệm đó. Nên chính vì hai cái hay nghĩ như vậy nên thật ra là phải nói một cách thẳng thắn là gần như không còn một vị trí CMO nào ở Việt Nam mà nó còn đủ appealing với anh hai, để em thật sự còn muốn làm và tha thiết muốn làm. Nếu anh hai muốn làm tiếp CMO thì có thể vẫn sẽ là bí tiếp, nhưng ở một cái chặng đường vài năm sau này. Lý do hai muốn quay trở lại á, bởi vì ai thật sự muốn biết á, là với 2-3 năm dừng lại của anh hai á, với một cái thương hiệu anh hai rất yêu như vậy á, thì hai sẽ học được những gì. Và cái thời gian, khoảng cách nó đủ lâu á, để hai nhìn vô lại là có những gì mình nên làm khác đi hay không, có những gì mình làm mới mẻ hay không, hay là có thể hai sẽ rất vui nếu hai nhận ra rằng đã có những thứ anh hai đã làm sai. Anh hai tin rằng mình sẽ rất khó có được, mặc dù thật ra anh hai là người, thật ra gốc của anh hai rất là tự ti, anh hai rất là không tin vào những thứ mình làm là đúng, anh hai hay revisit lại lắm. Nhưng mà anh hay nghĩ là mình cũng sẽ rất khó rời khỏi một cái bias mindset, có là một cái gì nó vẫn bị personal trong võng, nhưng mình sẽ không bao giờ tự quá lên án như mình làm. Thì again chắc vẫn là business, vẫn là cái câu chuyện của nâng niu bằng chân Việt, nhưng ở một cái trạng thái khác hơn. Và đối với anh hai là thật sự mà nói, thật là cho rằng thử thách lớn hơn là làm mới lại chính những thứ mình đã làm.
thì nó khó hơn rất nhiều so với làm một thứ hoàn toàn mới. Thì nó cũng là một thử thách thú vị. Chuyện đó có thể sẽ không xảy ra, bởi vì anh Hai cũng dự định là hết 2023 Hai sẽ không còn làm trực tiếp marketing nữa, và muốn dành nhiều tâm trí hơn về giáo dục và những thứ khác. Nhưng mà nếu có cơ hội sẽ quay trở lại với một cái thương hiệu mà nó đánh dấu thanh xuân của anh Hai, đam mê của anh Hai. Và phải nói rằng không có BTS thì đã có thể sẽ chẳng một cái Hùng Võ hiểu nghề đến như vậy vào ngày hôm nay. Hai vẫn luôn biết ơn vì Hai đã từng có 6 năm ở đó. Có thể là hy vọng là mình sẽ nhìn thấy một kỳ tích là 2 năm nữa anh Hai sẽ quay trở lại BTS và làm những thứ nó mới mẻ hơn, vượt lên trên cả Made in Việt Nam và đi trở về. Trong cái tập podcast xin phép được recap lại 3 cái quan điểm làm nghề của anh Hùng Võ mà hôm nay chúng ta đã được trao đổi với anh. Đầu tiên là insight. Trước giờ chúng ta đã học là insight dựa trên cái sự thấu hiểu rất sâu của người tiêu dùng, thì hôm nay chúng ta có thêm một cái góc nhìn mới là insight còn dựa trên sự yêu thương của người tiêu dùng, để mà từ đó mình hiểu để mình yêu thương, và yêu thương là sẽ cho mình những cái lối đi, những cái hành động mà thực sự phù hợp với họ ở từng thời điểm, và mình phải thực sự kiên nhẫn với cái sự yêu thương của những hành động này để từ đó có thể tạo nên những cái connection, những cái mối quan hệ rất sâu sắc với người tiêu dùng của mình. Thứ hai là Linh cũng đã hỏi Hùng cái cách làm sao để các bạn young marketer có thể thực sự cultivate, nuôi dưỡng những cái tình yêu thương của mình đối với consumer. Thì một trong những cái lời khuyên đó là chúng ta cần phải sống chậm lại và chúng ta focus, chúng ta tập trung hơn vào tình yêu thương bản thân mình và tìm cái cách connect và reflection dựa trên những cái thứ hàng ngày đang diễn ra xung quanh mình, để mà từ đó mình có thể mở lòng hơn và tìm kiếm, trân trọng những cái nét đẹp ở trong tất cả những cái mối quan hệ xung quanh mình. Thì đó sẽ là những cái mà các bạn young marketer có thể làm hàng ngày để mà thực sự nuôi dưỡng và trở thành những người có thể tìm thấy những cái insight thực sự thấu hiểu với người tiêu dùng của mình. Và điểm thứ ba là anh Hùng cũng đưa ra một cái mô hình, một cái model mà có thể là sẽ được ứng dụng nhiều trong tương lai để mà xây dựng một cái thương hiệu. Đó là model 4E, bao gồm là emotion, bao gồm engagement, experience và exclusivity. Thì đấy sẽ là 4 cái khái niệm có thể sẽ thay thế cho 4P hay là 6P ở trong tương lai. Thì các bạn thể nghe lại cái phần nói chuyện vừa rồi để mà có thể hiểu rõ hơn các cái khái niệm này. Thì đó sẽ là 3 cái key takeaway từ buổi ngày hôm nay. Thì rất là cảm ơn anh Hai đã tham gia buổi nói chuyện ngày hôm nay và chia sẻ cho mọi người. Em nghĩ là nó là một cuộc nói chuyện rất personal, nhưng em nghĩ rất là thật, dùng với cả cái tinh thần của mình đang có trong chương trình ngày hôm nay. Và cái điều quan trọng là mọi người nhìn thấy được một cái góc nhìn nó rất là high level, nhưng nó cũng rất là nhân sinh và dễ gần với cả các bạn đang làm marketing. Và hy vọng là sẽ truyền cảm hứng rất nhiều cho các bạn để các bạn tiếp tục làm cái nghề này của mình. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và theo dõi Young Marketer Podcast. Hôm nay là một session rất đặc biệt và hy vọng là các bạn đã có rất nhiều những cái takeaway trong buổi ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn vào 11 giờ thứ 7 hàng tuần trên các nền tảng YouTube, Vietcetera và các nền tảng khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mong rằng chuyện podcast này sẽ chạm đến bạn, những người nghiêm túc với nghề marketing và đặc biệt mỗi ngày vẫn không ngừng tò mò khám phá vẻ đẹp thật sự của nghề.